chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn món trứng cút cá viên chiên sốt me nha các bạn. Wow, nhìn hấp dẫn không các bạn? Món này rất là dễ làm nha các bạn. Mà ăn vặt thôi, hết nói luôn. Ngon lắm các bạn. Rồi bây giờ chúng mình cùng vào bếp nha các bạn. Món trứng cút và cá thác lát chiên sốt me nha các bạn. Cá thác lát mình đã gia vị sẵn rồi mình bào viên nhỏ rồi để bằng trứng cút với các bạn. Đây bên đây là mình có 10 trứng cút nè. Gia vị thì gồm có là tỏi băm nè, đường, bột ngọt, tiêu, bún trắng này là để chút nữa mình chiên rồi mình trang trí đấy các bạn. Rồi nước me, nước mắm, hành lá sắc nha các bạn. Rồi bây giờ mình bắt tay vào làm nha.
Xào cho thơm nha các bạn. Khi nào thơm thì mình sẽ cho sốt me vào nha. Còn mình sẽ cho nước me nè. Rồi giờ mình sẽ cho nước me vô. Cho nước mắm nha các bạn. Cho đường bột ngọt thêm vô luôn. Và mình cho một nửa ớt chiên xù luôn nha các bạn. Lúc này thì mình sẽ nếm thử nó vừa độ cái độ chua, độ ngọt cũng như độ mặn luôn nha các bạn. Thì coi nó cân bằng chưa. Bây giờ mình sẽ đổ ngược cái phần trứng với lại cái dưa này vô nha các bạn. Rồi cái nước nó ngon lắm các bạn ơi. Nó nêm nước sốt cho là ngon lắm. Mình xào áo một lớp qua còn 2 phút thôi nha các bạn, cho nó áo xong rồi bắt đầu mình cho cái hành tây này vô nè. Hành tây mình đã sắc cái núi này cho các bạn mình vuông nè, mình cho vô mình nhắc xuống liền nha các bạn. Bao điều là mình nhắc xuống liền nha các bạn. Ý mình là mình không có thích để cái hành tây nó chín nha các bạn. Nếu các bạn thích thì các bạn để cho nó chín cũng được. Mà để vậy thì nó giòn và nó ngọt ngọt hơn nha các bạn. Rồi bây giờ là mình tắt bếp và cho nó ra dĩa nha các bạn. Đây các bạn, mình đã để cái bắp bún mình chiên nè vô trong cái thố này nha các bạn. Mình sẽ trang trí nó trong cái thố này nè. Rồi bây giờ mình sẽ gấp nó ra.
các bạn. Nước sốt nó cũng rất là ngon nha các bạn. Hồi nãy mình nếm thử nước sốt á, nó chua chua ngọt rất là ngon, thơm đó. Mình còn trang trí thêm cái bát bún lúc nãy mình chiên á, tưới một ít tương ớt và tương đen. Nhìn hấp dẫn quá các bạn ơi. Để mình thử nó ngon không nha các bạn. Cái này có đậm sốt nè. Được cái này nó đậm nước sốt nè. Mình ăn thử coi. Ngon lắm các bạn. Chả cá nó dai, cá viên chiên nó dai, tại mình làm cá thác lát đó các bạn. Ăn nó chua chua ngọt ngọt, có vị cay của tiêu nữa. Ngon lắm các bạn. Để mình thử một miếng hành tây nữa nha. Giòn ghê. Nó giòn mà có cái vị thơm đặc trưng của hành tây nha các bạn. Nó ngọt nữa, rất là ngon. Nếu các bạn thấy thích thì có thời gian rảnh các bạn làm món này ăn rất là ngon nha các bạn. Rồi video của mình đến đây là xong rồi các bạn. Ủng hộ cho kênh và xem những video mới nhất của mình nha các bạn. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn nha.